Chương chánh pháp đã được Như Lai giảng bày cặn kẽ cho mọi người. Có điều gì mà Như Lai còn giấu giếm chưa dạy cho quý vị đâu. A Nan Đà, chỗ nương tựa của giáo đoàn là chánh pháp. Các vị đừng đi tìm một chỗ nương tựa bên ngoài nào khác nữa. Mỗi người phải lấy chánh pháp làm nơi nương tựa, phải sống theo chánh pháp. Mỗi người phải là một hòn đảo cho chính mình. A Nan Đà, Phật, Pháp và Tăng có sẵn trong mỗi người. Khả năng giác ngộ là Phật, pháp môn tu học là Pháp, những yếu tố hỗ trợ cho sự tu tập là Tăng. Không ai cướp giật Phật, Pháp và Tăng ra khỏi tự thân quý vị được. Dù đất trời có nghiêng ngã, tự tính tam bảo nơi mỗi người vẫn còn nguyên vẹn. Đó là nơi nương tựa an ổn nhất của mỗi người. Vì khất sĩ trở về an trú trong chánh niệm, quán chiếu thân thể, cảm thọ tâm ý và đối tượng tâm ý. Đó là việc khất sĩ đang làm cho hòn đảo của chính mình đang có nơi nương tựa vững chãi nhất. Một người khác, dù là giáo chủ, dù là thượng chủ, dù là thầy mình, cũng vẫn không phải là chỗ nương tựa vững chãi hơn hòn đảo chánh niệm, hơn tự tính tam bảo sẵn có nơi mỗi người. Vào cuối mùa an cư, sức khỏe của Phật đã được hồi phục. Một buổi sáng, chú Tiểu Kunda, vị thị giả của Đại Đức Xá Lợi Phất, tìm tới tịnh thất của Đại Đức A Nan Đà. Chú báo tin thầy của chú, Đại Đức Xá Lợi Phất, đã viên tịch tại Na La. Rồi chú trình lên Đại Đức áo cà sa, bình bát và tro xương xá lợi của Đại Đức Xá Lợi Phất. Rồi chú ôm mặt khóc. Đại Đức A Nan Đà cũng òa lên khóc. Kunda kể là Đại Đức Xá Lợi Phất đã về đến Na La thăm mẹ và đã săn sóc bà cho đến khi bà lâm chung. Làm lễ trà tỳ mẹ xong, Đại Đức triệu tập bà con và dân cư trong vùng lại, giảng giải giáo pháp cho họ nghe, làm lễ quy y cho họ và dặn dò hành trì theo chánh pháp. Rồi đêm đó, Đại Đức ngồi lại trong tư thế kiết già và nhập diệt. Trước đó, Đại Đức đã dặn Kunda rằng sau khi Đại Đức viên tịch thì chú phải đem y bát và xá lợi của Đại Đức về trình Phật và xin Phật cho đi theo người. Đại Đức có nói là Đại Đức muốn nhập diệt trước ngày Đức Thế Tôn nhập diệt. Đại Đức A Nan Đà lau nước mắt đứng dậy và cùng chú Tiểu Kunda đi gặp Phật, đem theo cà sa, bình bát và xá lợi của Đại Đức Xá Lợi Phất. Phật lặng yên nhìn cà sa, bình bát và xá lợi của vị đại đệ tử. Người không nói gì trong một lúc lâu, rồi người xoa đầu chú Kunda. Đại Đức A Nan Đà lên tiếng: Lạy Phật, khi con nghe tin sư huynh con đã viên tịch, con thấy bủn rủn cả chân tay và đầu óc con mất hết sáng suốt. Con buồn quá. Phật nhìn Đại Đức A Nan Đà: Này A Nan Đà, sư huynh của thầy khi nhập viện có đem theo đi tất cả giới, định, tuệ và sự giải thoát của thầy đâu. Đại Đức A Nan Đà trần tình: Không phải như thế, bạch Đức Thế Tôn. Con nghĩ đến sư huynh con lúc còn sống đã phục vụ chánh pháp đắc lực như thế nào, đã nâng đỡ anh em chúng con như thế nào, đã dạy dỗ hướng dẫn khích lệ chúng con như thế nào. Bây giờ sư huynh không còn với chúng con nữa, không có hai sư huynh Xá Lợi Phất và Mục Kiền Liên. Chúng con thấy giáo đoàn trống trải một cách lạ kỳ. Các sư huynh không còn đó để hướng dẫn cho chúng con và chống đỡ cho giáo đoàn. Chúng con không cảm thấy bơ vơ sao được. Phật dạy: A Nan Đà, Như Lai đã nhiều phen nhắc thầy rằng có sinh thì có diệt, có hội ngộ thì có phân ly. Các pháp hữu vi là như thế, cho nên ta đừng nên kẹp vào các pháp hữu vi. Hãy vượt thoát lên khỏi thế giới của sinh diệt và của tù tán. A Nan Đà, Xá Lợi Phất là một cành cây lớn đã làm xong bổn phận nuôi dưỡng một thân cây hùng mạnh.
Cành cây hiện có mặt trong thân cây. Thân cây ấy là giáo đoàn khất sĩ đang tu tập theo giáo pháp giác ngộ. Nếu thầy mở mắt ra mà nhìn, thầy sẽ thấy Xá Lợi Phất trong thầy, trong Như Lai, trong giáo đoàn khất sĩ, trong những người được Xá Lợi Phất giáo hóa, trong chú tiểu Kunda và trên mọi nẻo đường hành hóa. Mở mắt ra đi Ananda, và thầy sẽ thấy Xá Lợi Phất mọi nơi. Đừng nghĩ là Xá Lợi Phất không còn nữa. Xá Lợi Phất đang còn và sẽ còn mãi mãi với chúng ta. Ananda, Xá Lợi Phất là một vị Bồ Tát, nghĩa là một người đã giác ngộ và biết đem trí tuệ và tình thương của mình đi vào cuộc đời để hóa độ cho những người khác, đưa họ cùng về bến bờ giác ngộ. Trong giáo đoàn khất sĩ, Xá Lợi Phất đã từng được ca ngợi như người có trí tuệ lớn, và vì thế Xá Lợi Phất sẽ được các thế hệ tương lai tưởng niệm như một vị Bồ Tát đại trí. Ananda, trong giáo đoàn khất sĩ còn có nhiều vị Bồ Tát nữa đang có mặt trong cuộc đời để hóa độ, và những vị này cũng có hạnh nguyện lớn như Xá Lợi Phất. Khất sĩ Punna, nữ khất sĩ Gia Du Đà La, nam cư sĩ Tu Đạt Đa đều là những người có lòng thương lớn và hạnh nguyện lớn, luôn luôn dấn thân vào cuộc đời để cứu giúp chúng sanh, không ngại gian khổ và khó khăn. Đó là những vị Bồ Tát đại bi, nữ khất sĩ Gia Du Đà La và cư sĩ Tu Đạt Đa đã viên tịch, nhưng Đại Đức Punna vẫn còn có mặt trong hàng ngũ những vị Bồ Tát đang tinh tiến và dũng mãnh trên con đường hóa độ. Nói đến dũng mãnh, Như Lai nhớ tới Đại Đức Mục Kiền Liên. Đó là một vị Bồ Tát đại dũng, chí khí và can trường rất lớn, ít ai bị kịp. Đại Đức Ca Diếp với nếp sống đơn giản và lành mạnh là một vị Bồ Tát tượng trưng cho hạnh tri túc. Đại Đức A Nậu Lâu Đà là một vị Bồ Tát tượng trưng cho hạnh tinh tiến. Ananda, nếu các thế hệ tương lai biết học hỏi và tu tập đạo lý giải thoát, các vị Bồ Tát như thế sẽ tiếp tục xuất hiện trong đời để nói đuốc chánh pháp và soi sáng cuộc đời. Ananda, tin vào Phật, tin vào Pháp và tin vào Tăng, tức là tin tưởng ở tương lai giáo đoàn. Trong tương lai sẽ tiếp tục có thêm những vị Bồ Tát mới có tầm dốc lớn như Xá Lợi Phất, Mục Kiền Liên, Phú Lâu Na, A Nậu Lâu Đà, Gia Du Đà La, Anathapindika. Ananda, thầy không nên buồn về việc sư huynh Xá Lợi Phất viên tịch. Trưa hôm ấy trên bờ sông Hằng, bên thôn Ukhansela, Phật trầm tĩnh báo tin viên tịch của Đại Đức Xá Lợi Phất cho đại chúng các vị khất sĩ. Phật khuyên các đại chúng nên nỗ lực để mỗi người có thể trở nên một Xá Lợi Phất, mỗi người có thể mang khả năng và đại nguyện của Xá Lợi Phất trên đường tu tập và hành hóa. Phật dạy: Này các vị khất sĩ, các vị hãy nương tựa vào chính mình, hãy tự mình làm một hòn đảo cho chính mình. Đừng nương tựa vào vị khác, đừng nương tựa vào ai khác. Như vậy các vị mới không bị đánh chìm bởi những đợt sóng của sầu đau, của thất vọng, của chới giới. Các vị hãy lấy giáo pháp làm hòn đảo, làm chỗ nương tựa, và đừng nương tựa vào vị khác, đừng nương tựa vào ai khác. Này các vị khất sĩ, các vị hãy tự mình thắp đuốc lên mặt. Tỳ Xá Ly thật là đẹp, đền Udana cũng rất đẹp. Các ngôi đền khác trong vùng như Kutamaka, Satabaka và Pahuputta cũng đều là những ngôi đền đẹp. Đền Kabbalah mà ta sắp đến để nghỉ ngơi cũng rất dễ thương. Sau khi sắp đặt chỗ nghỉ cho Phật, Đại Đức Ananda đi ra phía ngoài thành để thiền hành. Trong khi đi thiền hành, Đại Đức thấy đại địa rung động dữ dội, và tâm thần của thầy cũng bị chấn động theo.
Đại đức tìm về đền Kapala và thấy Phật đang ngồi yên tĩnh trong đền. Đại đức A Nan Đà trình ngài về hiện tượng động đất vừa xảy ra. Phật nói: A Nan Đà, Như Lai đã quyết định rồi, trong 3 tháng nữa Như Lai sẽ diệt độ. Đại đức A Nan Đà cảm thấy tay chân bủn rủn, mắt hoa, đầu choáng. Đại đức quỳ xuống trước Phật và năn nỉ: Xin Đức Thế Tôn đừng diệt độ sớm như thế, xin Đức Thế Tôn thương xót chúng con. Phật im lặng. Thầy A Nan Đà lặp lại lời thỉnh cầu tới lần thứ 3. Phật nói: A Nan Đà, nếu thầy có đức tin nơi Như Lai, thì thầy nên biết rằng những quyết định của Như Lai là những quyết định hợp thời và hợp cơ. Như Lai nói là Như Lai sẽ diệt độ trong 3 tháng nữa. A Nan Đà, thầy hãy cho mời tất cả các vị khất sĩ trong vùng về quy tụ tại giảng đường Kutagara ở rừng Đại Long. Bảy hôm sau, trên 1.500 vị khất sĩ và nữ khất sĩ tụ tập tại giảng đường Trùng Cát. Phật được thỉnh vào ngồi trên pháp tọa. Người đưa mắt nhìn đại chúng, rồi người nói: Các vị khất sĩ, những gì mà Như Lai đã thực chứng và đã trao quyền lại cho các vị hãy thận trọng và khéo léo mà học hỏi, giữ gìn, tu tập, chứng nghiệm và truyền đạt lại cho những thế hệ tương lai. Nếp sống phạm hạnh cần được nối tiếp vì an lạc và hạnh phúc của mọi người và của mọi loài. Các vị khất sĩ, những giáo pháp mà Như Lai đã truyền đạt lại tuy nhiều, nhưng có thể được tóm tắt trong các pháp môn tứ niệm xứ, tứ chánh cần, tứ như ý túc, ngũ căn, ngũ lực, thất bồ đề và bát chánh đạo. Các vị phải khéo léo học hỏi, tu tập, thực chứng và truyền đạt lại những pháp môn ấy. Này các vị, tất cả các pháp đều vô thường, có sinh, có diệt, có tụ, có tán. Các vị hãy tinh tiến lên để mà đạt tới giải thoát. 3 tháng nữa, Như Lai sẽ diệt độ. Hơn 1.500 vị khất sĩ im lặng nghe Phật nói, uống những lời dạy dỗ trực tiếp từ Phật. Họ biết đây là cơ hội cuối để được thấy Phật và nghe Phật. Nghe Phật nói sẽ diệt độ, ai nấy đều đau lòng. Sáng hôm sau, Phật đi vào Tỳ Xá Ly khất thực. Khất thực xong, Phật ghé vào một cụm rừng để thọ trai. Sau đó, Phật cùng các vị khất sĩ rời thành Tỳ Xá Ly. Ngoái nhìn lại thành Tỳ Xá Ly với đôi mắt của một con voi chúa, Phật nói với Đại đức A Nan Đà: Này A Nan Đà, Tỳ Xá Ly thật đẹp. Đây là lần cuối Như Lai nhìn thành phố này. Và Phật nhìn trở lại về phía trước, người nói: Bây giờ chúng ta hãy đi về Bandagama. Chiều hôm ấy, tại Bandagama, Phật thuyết pháp cho trên 300 vị khất sĩ về giới, định, tuệ và giải thoát. Sau mấy hôm nghỉ ngơi và thăm viếng, Phật rời Bandagama và đi Mathigama. Rồi Phật đi Ambagama, Yapugama, nơi nào Phật cũng thăm viếng và sách tấn các vị khất sĩ. Rồi người cùng các vị khất sĩ đi Bodhanagara. Tại đây, Phật nghỉ ở đền Ananda. Các vị khất sĩ địa phương tới thăm Phật rất đông. Trong thời gian thăm viếng ở đây, Phật có dặn dò các vị khất sĩ về sự cần thiết và phương pháp kiểm chứng những điều nghe được về giáo pháp. Phật dạy: Khi nghe một ai nói về giáo pháp, dù người nói cho biết là đã trực tiếp nghe từ những vị đạo cao đức trọng và có thẩm quyền, các vị cũng không nên vội cho ngay đó là giới luật và giáo pháp đích thực của Như Lai giảng dạy.
Các vị phải so sánh những lời ấy với kinh và luật. Nếu những lời ấy trái chống với kinh luật thì các vị nên bác bỏ. Còn nếu những lời ấy phù hợp với kinh và luật thì các vị hãy chấp nhận và thực hành theo. Sau đó Phật đi Pava. Tại Pava, người nghĩ trong vườn xoài của nam cư sĩ Kunda, con của một người thợ rèn. Được nghe Phật thuyết pháp, Kunda rất lấy làm sung sướng. Chàng thỉnh Phật và các vị khất sĩ ngày mai đến nhà chàng thọ trai. Các vị khất sĩ đi theo Phật rất đông, có đến 300 vị. Trong khi người nhà và bạn bè dâng thức ăn vào bát của các vị khất sĩ, Kunda tới trước Phật và dâng lên người một thức ăn đặc biệt đã được làm riêng cho Phật, đó là nấm chiên đàn, Sukara Madhava. Sau khi thọ trai xong, Phật gọi Kunda và bảo chàng: Kunda, chỗ còn lại của món nấm chiên đàn này con nên đào đất mà chôn đi, đừng để cho ai ăn nữa. Sau khi mọi người đã thọ trai, Phật thuyết pháp cho gia đình Kunda. Thuyết pháp xong, Phật và các vị khất sĩ trở về vườn xoài nghỉ ngơi. Tối hôm ấy, một cơn đau bụng dữ dội nổi lên làm Phật đau đớn vô cùng. Người cố gắng chịu đau, suốt đêm người không ngủ. Sáng hôm sau, người bảo các vị khất sĩ lên đường thật sớm, hướng về Kusinara. Giữa đường, cơn đau bụng lại nổi lên dữ dội. Người dừng lại và tới ngồi nghỉ dưới một cội cây. Đại đức Ananda lấy áo Sanati của Phật xếp lại thành tư và trải xuống gốc cây để Phật ngồi nghỉ. Phật bảo Ananda đi kiếm cho Phật một ít nước để uống vì người thấy khát. Đại đức Ananda nói: Lạy Phật, nước rạch ở đây đục lắm vì có một đoàn xe bò cả mấy trăm chiếc vừa đi qua. Xin Phật đợi đến khi mình tới sông Kakutha, nước ở đó trong mà ngọt lắm, con sẽ lấy để Phật uống và rửa mặt cho mát. Phật bảo: Như Lai khát lắm, thầy cứ đi lấy nước ở đây đi. Đại đức Ananda vâng lời. Lạ quá, khi đại đức mang giò xuống tới con rạch thì nước rạch đã trở lại trong vắt. Uống nước xong, Phật ngồi nghỉ. Các đại đức A Nậu Lâu Đà và Ananda ngồi gần bên người. 300 vị khất sĩ cũng ngồi nghỉ ngơi đây đó. Có nhiều vị ngồi vây quanh Phật. Lúc ấy có một người bộ hành đi từ Kusinara tới. Thấy Phật ngồi giữa các vị khất sĩ, ông ta tới khấu đầu đảnh lễ. Người này tên là Pukhusa, thuộc bộ tộc Mạc La, và ngày xưa cũng đã từng là đệ tử của đạo sĩ Alara Kamala, vị đạo sĩ mà vị sa môn trẻ Tất Đạt Đa đã từng đến thọ giáo. Pukhusa đã nghe nói đến Phật. Sau khi lạy Phật, ông dâng lên Phật 2 tấm y mới để Phật dùng. Nể lệ Pukhusa, Phật nhận một tấm và bảo Pukhusa cúng dường tấm kia cho đại đức Ananda. Sau đó, Pukhusa xin được làm đệ tử Phật. Phật dạy đạo lý cho ông. Pukhusa sung sướng cảm tạ rồi từ giã người. Thấy y của Phật đang mặc đã lấm bùn, đại đức Ananda thay y mới cho người. Sau đó, Phật và các vị khất sĩ cùng đứng dậy và đi về phía Kusinara. Đến bờ sông Kakutha, Phật đi xuống sông để tắm và uống nước. Tắm và uống nước xong, Phật lên bờ. Phật đi về một vườn xoài gần đó. Người bảo khất sĩ Kundaka xếp áo và trải xuống đất cho người nằm. Khất sĩ Kundaka ngồi hầu bên cạnh. Phật gọi đại đức Ananda. Ananda, bữa cơm sáng nay tại nhà của cư sĩ Kunda là bữa cơm cuối cùng của Như Lai. Sau này có thể có người làm cho Kunda có mặc cảm là đã cúng dường bữa ăn chót cho Như Lai. Vậy thầy nên tìm việc nói cho Kunda biết là những bữa cơm mà Như Lai nhớ mãi là bữa cơm Như Lai thọ nhận trước khi thành đạo, và bữa cơm Như Lai thọ nhận trước khi nhập niết bàn.
người cúng dường một trong hai bữa cơm ấy phải vui mới đúng. Sau khi nghỉ ngơi một lát, Phật đứng dậy, người lại nói: Ananda, chúng ta hãy đi qua bên kia sông Hiranavati để vào rừng cây Sa La của bộ tộc Mạt La. Rừng cây này rất đẹp, nó nằm ở chỗ ngã rẽ đi vào thành phố Kusinara.